Chào mừng các em đến với kênh thầy Lim. Hôm nay cô mời các em cùng theo dõi tiếng Việt lớp 5 tuần 1 luyện từ và câu trang 13 sách giáo khoa. Luyện tập về từ đồng nghĩa. Thì trong quá trình xem thì các em nếu thấy có quảng cáo thì hãy nhấn vào xem quảng cáo để ủng hộ thầy Lim có thêm kinh phí để làm những video tiếp theo nhé. Rồi ở cái phần luyện từ và câu lần trước thì chúng ta đã học là từ đồng nghĩa là từ như thế nào nè. Thì chúng ta nhớ lại, từ đồng nghĩa là những từ có nghĩa giống nhau hoặc gần giống nhau. Thì chúng ta có hai loại từ đồng nghĩa, đó là từ đồng nghĩa hoàn toàn có thể thay thế cho nhau trong lời nói, và có những từ nghĩa đồng nghĩa không hoàn toàn. Thì khi dùng những từ này ta phải cân nhắc để lựa chọn cho đúng. Như vậy hôm nay chúng ta sẽ luyện tập về từ đồng nghĩa. Số 1 nhỏ, tìm các từ đồng nghĩa. Thì để ở đây câu A chỉ màu xanh, B chỉ màu đỏ, C chỉ màu trắng và D, D chỉ màu đen. Thì chúng ta sẽ tìm những từ đồng nghĩa với từ màu xanh này, nhưng mà nó sẽ có ý nghĩa là gần giống nhau hoặc là có nghĩa giống nhau. Thì ở đây câu A, các từ đồng nghĩa đó là chỉ màu xanh thì gồm xanh lơ, xanh lục, xanh ngọc, xanh biếc, xanh rờn, xanh thẳm, xanh nét, xanh tươi, xanh xanh sẫm, xanh ngát, xanh ngắt, xanh sao, xanh đen, xanh mượt. Xanh lè, xanh lét, xanh bóng, vân vân. Đó là những từ đồng nghĩa với từ chỉ màu xanh. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ tìm các từ đồng nghĩa với từ chỉ màu đỏ, là đỏ thắm, đỏ tía, đỏ rực, đỏ hoe, đỏ gay, đỏ au, đỏ chói, đỏ sọc, đỏ lờm, đỏ ngầu, đỏ ói, đỏ huyết, đỏ ửng, đỏ hồng. Đó, đây là những từ đồng nghĩa với từ chỉ màu đỏ. Rồi tiếp theo mình sẽ sang câu C. Đồng nghĩa với các từ đồng nghĩa với chỉ màu trắng đó là trắng loá, trắng bóc, trắng bạch, trắng bệt, trắng noãn, trắng phao, trắng muốt, trắng tinh, trắng toát, trắng ngần, trắng ngà, trắng bông, trắng giả, trắng nột và trắng phếu. Đó, đây là những từ đồng nghĩa chỉ màu trắng. Câu D, chỉ màu đen thì các từ đồng nghĩa đó là đen trũi, đen thui, đen kịt, đen xịt, đen nghịt, đen ngòm, đen lấy, đen giòn, đen xì, đen lánh, đen đen, đen nhức, đen nhẽm, vân vân. Còn rất là nhiều từ nữa, nhưng mà chúng ta chỉ nêu bấy nhiêu đây thôi. Rồi tiếp theo mình sẽ qua câu số 2, là đặt câu với từ em vừa tìm được ở bài tập 1. Thì ở đây chúng ta sẽ đặt câu với các từ đồng nghĩa trên đây. Thì chúng ta có thể đặt 3 câu, sử dụng bất cứ từ nào cũng được các em thích. Thì ví dụ như là minh sắc, da đen trũi. Minh sắc, da đen trũi vì phơi nắng gió ngoài đồng. Ruộng lúa nhà em mới lên xanh mướt. Khi Ngân từ trong bếp đi ra, hai má đỏ lựng vì nóng.
Đó, đây là một số ví dụ về đặt câu mà các em đặt câu các từ đồng nghĩa vừa tìm được ở bài tập 1 ở trên đây. Rồi tiếp theo mình sẽ sang câu 3. Chọn từ thích hợp trong ngoặc đơn để hoàn chỉnh bài văn. Thì ở đây các em có thể nhìn vào sách. Đầu tiên chúng ta sẽ đọc qua bài văn này. Đọc qua bài văn này một lần. Sau đó chúng ta sẽ chọn những cái từ nào thích hợp cả về nghĩa, về nghĩa và cái từ, thì chúng ta sẽ chọn và ta sẽ chọn một trong các từ đó. Thì đây cá hồi vượt thác, thì đàn cá hồi gặp thác phải nghĩ lại lấy sức để sáng mai vượt sóng, suốt đêm thác reo, thì chúng ta sẽ chọn là điên cuồng. Điên cuồng tức là reo suốt luôn, reo điên cuồng, nước tung lên thành những búi trắng như tơ, suốt đêm đàn cá rậm rịch, mặt trời vừa nhô lên dòng thác óng ánh sáng rực dưới nắng, tiếng nước xối gầm vang, những con cá hồi lấy đà lao vút lên như chim, chúng xé toạc màn mưa thác trắng, những đôi vây xòe ra như đôi cánh, đàn cá hồi lần lượt vượt thác an toàn, đậu chân bên kia ngọn thác, chúng chưa kịp chờ cho cơn choáng đi qua lại hối hả lên đường. Thì cái đoạn văn này là theo Nguyễn Phan. Thì như vậy các em đã vừa cùng cô xem xong phần tiếng Việt lớp 5 trang 13 sách giáo khoa luyện tập về từ đồng nghĩa. Thì sau khi xem xong, nếu các em thấy hay thì hãy nhấn nút thích và chia sẻ cho mọi người cùng xem. Và đừng quên đăng ký kênh thầy Lim để được xem những video tiếp theo nhé. Cô chúc các em học tốt và cô chào tạm biệt các em nha.